Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đánh cho Đại Ly đến suýt thì vong quốc, A Lương đã phi thăng đến Thiên Ngoại, để lại một con đường thông thoáng cho đám học trò nhỏ của Tề Tịnh Xuân đi đến Sơn Nhai Thư Viện. Còn phía Đại Ly thì là một đống hậu quả cần thu dọn. Vậy thì tập 7 này sẽ có những nội dung gì? Hãy cùng bắt đầu ngay thôi nào. Có thể nói, A Lương hoàn toàn xứng đáng với chữ mãnh mà hắn đã viết ra, quả thật là quá mãnh liệt. Từ khi Đại Ly triển khai vây bắt cho đến khi A Lương mang đao đến chém Bạch Ngọc Kinh, đánh trọng thương Tống Trường Kính rồi suýt thì lấy luôn cái đầu của hoàng đế, mọi chuyện diễn ra quá nhanh, khiến cho những người ở lại vẫn còn chưa hết bàng hoàng, vẫn chưa thể tin được sự thật là tâm huyết mấy trăm năm của mình khi đầu tư vào Đại Ly coi như đã đổ sông đổ bể. Trong đó có Lục Tiên Sinh và Loan Trường Dã, hai người vẫn còn đang tự thôi miên bản thân rằng có kẻ đã đứng sau chuyện A Lương đến phá Bạch Ngọc Kinh. Sau đó còn không quên trấn an Tống Chính Thuần rằng Mạc Gia và Lục Thị vẫn rất tin tưởng và tiếp tục ủng hộ cho triều đình Đại Ly phát triển. Trong lúc này thì Tống Tập Tân đã lấy lại tri giác sau khi bị trọng thương trong khi điều khiển phi kiếm bị A Lương đánh nát. Bây giờ thì thiếu niên mới nhận ra là toàn bộ 12 thanh phi kiếm mà hắn phải chịu rất nhiều đau khổ mới ký kết khế ước được đã biến mất hoàn toàn. Sự thật là ngoài 6 thanh phi kiếm đã vỡ nát trong trận chiến thì còn lại 6 thanh là Trấn Nhạc, Hồng Trang, Kinh Thư, Vân Văn, Tử Điện, Phạn Âm và Hạo Nhiên Khí đã bị A Lương ném đến kiếm khí trưởng thành rồi. Đáng thương cho thiếu niên Tống Tập Tân này, trong một đêm bỗng nhiên từ một kẻ quê mùa hóa thân thành đế quốc thái tử, sau đó lại trở thành người tu luyện nắm giữ pháp khí mạnh mẽ, lại thoáng một cái mất sạch sành xanh. Tạm thời bỏ qua nỗi buồn của Tống Tập Tân thì người có thần thái ổn định nhất lúc này có lẽ là hoàng đế của Đại Ly, Tống Chính Thuần. Ông bình tĩnh nói ra nhận định rằng quốc vận của Đại Ly đã bị kéo lui ít nhất là 20 năm. Điều đó khiến cho tiến độ chinh phạt các vương quốc phía Nam sẽ bị chậm trễ đi rất nhiều. Còn bản thân thì có khi chỉ còn sống được 10, nhiều nhất là 15 năm nữa. E rằng trong thời gian còn lại đó, ông không thể tận mắt chứng kiến cảnh Đại Ly thiết kỵ của vùng cực Bắc đạp nát Lão Long Thành tại điểm cực Nam của Bảo Bình Châu rồi. Sau đó, vị hoàng đế này đuổi khéo Lục Tiên Sinh và Loan Trường Dã đi để tâm sự riêng với con trai Tống Tập Tân. Đến khi chỉ còn có 2 cha con, Tống Chính Thuần mới nói ra những sự thật về hậu quả sau trận chiến này. Đó là ông chỉ còn sống tối đa 3 năm, dặn dò con trai mình có thể tin tưởng Tống Trường Kính nhưng đừng dựa dẫm hoàn toàn vào người thúc thúc này. Bởi vì Tống Trường Kính chỉ có thể đảm bảo cho Tống Tập Tân sẽ không mất mạng trong cuộc chiến tranh giành hoàng vị với đệ đệ của mình, chứ chắc chắn là Tống Trường Kính sẽ không thiên vị ai trong cuộc chiến này, vì suy cho cùng thì chỉ có kẻ mạnh thực sự mới xứng đáng ngồi lên ngôi vị hoàng đế. Ông lại dặn dò con trai mình phải cẩn thận đề phòng, còn về phần đề phòng ai thì Tống Tập Tân sẽ phải tự tìm hiểu rồi. Và sau cùng là xác nhận thân phận cho con trai mình, chính thức nói cho Tống Tập Tân biết Tống Mục chính là tên thật của thiếu niên này. Vậy là việc quốc gia đã bàn giao xong, bây giờ đã có thể tâm sự về suy nghĩ của một người cha rồi. Tống Chính Thuần kể rằng Đại Ly cố gắng rất nhiều năm như vậy, tốn hao nhiều tiền tài để xây dựng lên Bạch Ngọc Kinh, chính là để phục vụ cho một mục đích. Người dân của Đại Ly có thể bình đẳng như người tu luyện, dưới pháp luật của Đại Ly, thần tiên hay phàm nhân đều được đối xử như nhau. Còn về phần Bạch Ngọc Kinh, đây chính là một chiếc lồng sắt vô hình, dùng để hạn chế sự tùy ý phóng thích sức mạnh của tu sĩ, khiến chúng phải suy nghĩ kỹ hậu quả phải chịu nếu như có hành động ức hiếp phàm nhân. Khép lại khung cảnh còn đang hỗn tạp trên tầng lầu Bạch Ngọc Kinh là những lời dặn dò cuối cùng cho con trai với tư cách là một người cha. Điều này đã khiến cho Tống Mục thật tâm tiếp nhận mối quan hệ cha con máu mủ này. Chuyển cảnh đến nơi quốc sư Thôi Sảm và Dư Nam Châm. Tại đây, nữ nhân này đang ra sức trách mắng quốc sư vì đã mở hộ quốc đại trận cho A Lương, dọa là sẽ tố cáo chuyện này cho hoàng đế. Đối diện với Dư Nam Châm, Thôi Sảm không một chút hoang mang, ông thản nhiên thừa nhận việc này, thậm chí còn tiết lộ thêm là mạng sống của hoàng đế Đại Ly cũng được mình đưa lên canh bạc này. Ông đã đánh cược rằng A Lương sẽ không hạ sát thủ đối với Tống Chính Thuần. Còn về phần Dư Nam Châm thì sao? Những thủ đoạn nho nhỏ của bà, ví dụ như lợi dụng lực lượng của Đại Ly để ám sát Trần Bình An và đám học trò của Tề Tịnh Xuân và tự ý hạ sát Tống Dục Trương đều đã bị Tống Chính Thuần biết rõ từ lâu. Ngay cả 6 trong 12 vị chính thần kia, còn những kẻ nào theo phe phái của Dư Nam Châm cũng đã bị Tống Chính Thuần mượn tay A Lương để xử lý sạch sẽ rồi. Những vị chính thần còn sót lại sẽ càng nghe lời của hoàng đế hơn, ngay cả tổ chức tình báo và gián điệp tên là Trúc Diệp Đình mà Dư Nam Châm khổ công đầu tư và xây dựng cũng bị lột sạch để mà chuyển giao cho Thôi Sảm. Như vậy là giá trị lợi dụng của Dư Nam Châm đã hết, quốc sư tuyên bố kết thúc quan hệ liên minh với bà ta. Cũng trong lúc này, Loan Trường Dã và Lục Tiên Sinh sau khi để lại không gian riêng cho hai cha con nhà đế vương, họ tiện tay ngăn cách thiên địa, đảm bảo không có ai biết được nội dung trò chuyện giữa hai người. Đến bây giờ, Loan Trường Dã mới thừa nhận là mình hoàn toàn là bốc phét khi nói với A Lương là Bạch Ngọc Kinh này do Tề Tịnh Xuân thiết kế. Điều đó lại khiến cho lão già họ Lục hãi hùng khiếp vía.
Cũng may sau đó, Loan Tự Tử tiếp tục trình bày là bản thân cũng có nhận biết đối với A Lương. Lão kể cho họ Lục biết rằng nam nhân đội nón lá kia rất nổi tiếng trong Mạc Gia, có nguyên một chi phái của Mạc Gia đi theo tư tưởng hành hiệp trượng nghĩa là do học theo cách hành sự của A Lương khi vẫn còn du lịch giang hồ. Hắn là con trai Á Thánh, thực lực mạnh mẽ đến đáng sợ. Đã có rất nhiều kẻ trêu chọc vào A Lương thì sau khi biết được thân phận thật sự của hắn thì đều kinh hồn táng đảm, trốn trong góc nhà niệm Phật, sợ là sẽ phải chịu hậu quả khủng khiếp gì đó. Nhưng hầu hết chỉ phải chịu trách phạt theo đúng quy định của Văn Miếu. A Lương thậm chí còn chưa từng tự tay hạ sát ai trong hành trình du lịch giang hồ. Vậy cho nên Loan Trường Dạ mới dám lớn mật mà nói dối A Lương, dù sao thì cũng sẽ không bị thiệt mạng, cùng lắm là thoi thóp thở oxy mà thôi. Qua việc trêu đùa này, Lục tiên sinh cũng đã hoàn toàn yên tâm, bây giờ hai người đã có thể thoải mái mà tán gẫu về tương lai của Đại Ly. Lục tiên sinh thì cho rằng hoàng tử Tống Mục sau khi trải qua biến cố lần này, nếu có thể vực dậy tinh thần thì tương lai sẽ trở nên mạnh mẽ rất nhiều, hoàn toàn có thể trở thành người ngồi lên ngôi vị hoàng đế. Còn Loan Trường Dã thì coi trọng tiểu nha đầu Vương Chu hơn, lý do vì sao mà ông lại để mắt đến người hầu bên cạnh thái tử Tống Mục đến vậy? Câu trả lời sẽ có trong tập tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.